Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh bò hấp rễ tre theo kỹ thuật làm của người Hoa. Công thức rất là đơn giản, nếu mà mình làm theo từng bước thì khi bánh làm xong á, rễ tre rất là đẹp luôn. Bánh vừa có độ mềm, dai nè, ngọt thanh, ngon lắm luôn. Giống như kiểu bánh bò mà mình kẹp bánh tiêu hồi xưa đó. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bò rễ tre này với Diễm nha. Bánh bò hấp rễ tre thì cái bột chính đó chính là bột gạo. Bột gạo ngon thì mình làm ra bánh bò càng ngon. Bột gạo thì hôm nay Diễm mua được loại này thôi, Diễm thấy làm cũng được. Nếu mà mình mua được bột gạo tẻ hay là bột gạo lọc á, thì bánh bò lại càng ngon hơn. Công thức này mình cần 200g bột gạo nha. Và để tạo cái độ dai và mềm cho bánh thì mình có thêm 35g tinh bột mì hay còn gọi là bột tàn mì. Nếu mà mình không tìm được tinh bột mì hay là bột tàn mì này á, mình có thể thay bằng bột năng. Nhưng mà Diễm thấy á, cái bột tàn mì làm cho cái bánh nguội nó vẫn mềm, không có bị cứng. Và mình cần thêm tí xíu bột năng thôi, 5g. Nếu mà mình không có bột tàn mì thì mình dùng 40g bột năng. Bột năng thì Diễm dùng hiệu này. 3 loại bột này bây giờ mình cho vào chung với nhau luôn ha. Đầu tiên á, Diễm chia sẻ theo đúng công thức gốc là mình dùng nước nha. Lượng nước mình cần là 200g hay là 200ml. Rồi bây giờ mình trộn cho cái hỗn hợp bột và nước này nó đều với nhau, tạo thành một cái hỗn hợp đặc và sệt. Đầu tiên á, mình thấy hơi khô nhưng mà mình cứ trộn đều đi ha. Khi mà bột thiệt là mịn thì nó sẽ đặc và sệt như vậy. Rồi mình lấy cái cây quết bột đó, mình sẽ tém bột lại cho thiệt là gọn trên cái thành của cái thau nè. Chút xíu nữa Diễm sẽ chia sẻ thêm một cái công thức mà mình làm bằng nước cốt dừa. Tại thường mình dùng nước thì có rất nhiều bạn hỏi Diễm là có thay bằng nước cốt dừa được hay không. Lấy một cái nồi nhỏ nè. Và công thức này á, mình dùng đường thốt nốt hoặc là đường phên càng ngon nha. Mình cần 120g. Đường phên sẽ làm bánh khi mà hấp xong sẽ có màu đẹp hơn, trong khi đường thốt nốt thì cái màu nó lại nhạt hơn. Cho đường thốt nốt vào trong nồi nè. Tiếp theo mình có thêm 40g đường nâu. Nếu mà không có thì mình dùng đường cát cũng được. Đường nâu giúp cho cái màu bánh nó đậm hơn thôi. Rồi mình cho vào đây 220g nước nha. Sau đó mình bắt cái nồi nước đường này lên bếp, mình nấu cho đường tan. Đầu tiên á, thì mình cứ chỉnh lửa trung bình thôi. Tại đường thốt nốt có thể nó cứng á, đừng có bật cái nước sôi. Tại nước sôi thì sẽ làm nước tỏ hơi lên, làm giảm cái lượng nước đó. Đó, mình cứ giữ nước nóng như vậy cho đường nó tan hoàn toàn. Khi đường đã tan hết như vậy thì Diễm bật cái lửa lớn cho cái nước đường này nó sôi lên. Vừa sôi như vậy thì mình nhắc khỏi bếp liền và mình cho ngay vào trong cái thau bột. Lưu ý là mình cho ngay vào như vậy, không khuấy không đảo gì hết nha. Sau đó mình lấy nắp mình đậy lại hoặc màng bọc thực phẩm cũng được và mình để cho bột nghỉ 5 phút. Kỹ thuật này rất là đơn giản nhưng mà Diễm thấy khi bánh hấp xong rễ tre rất là dễ dàng, bánh mềm dai và cái bột này nó có cái nhiệt độ ấm thì ủ nó cũng nhanh hơn. Sau 5 phút mình trộn bột và cái nước đường này cho thiệt là đều nha. Khi mà mình trộn xong thì mình thấy cái hỗn hợp bột nó loãng như vậy. Lưu ý là phải trộn cho thiệt là đều, không còn thấy cái bột trắng ha. Rồi bây giờ mình mới cho tay vào kiểm tra. Nếu mà mình có cái đồ đo nhiệt độ càng tốt. Cái hỗn hợp bột lúc này nó phải ấm tay, không có được quá nóng nha. Hoặc nguội chút cũng được. Tại vì bây giờ mình sẽ cho men vào. Nếu mà bột nóng quá thì sẽ làm men nó bị chết đó. Men dùng cho bánh bò này mình lưu ý là mình dùng men nở ngọt nha. Tức là men dùng cho những công thức có lượng đường nhiều. Nếu mà mình dùng men lạc thì bột nó cũng nở nhưng mà nó nở không có tốt như là mình dùng men ngọt được. Tại vì lượng đường trong công thức này rất là cao. Men này bây giờ mình cho vào đây 2 muỗng canh nước là 30ml để mình khuấy cho men nó tan. Tại vì nếu mà mình cho men trực tiếp vào trong bột của mình khuấy khó tan thì cũng làm ảnh hưởng tới cái độ nở của bột. Đó, mình khuấy cho men nó tan hoàn toàn như vậy. Thì mình cho vào trong cái hỗn hợp bột nha. Rồi mình lấy cái cây quết bột hoặc với lòng cũng được, mình trộn cho men nó hòa thiệt là đều.
Sau khi trộn đều xong rồi thì bây giờ mình ủ cho bột nở nha. Bột này nó loãng đó, vì vậy cái bột nó nở rất là chậm. Thời gian thì khoảng từ 90 cho tới 150 phút. Diễm có làm thử 3 lần thì Diễm ủ thấy 3 tiếng luôn, tùy cái nhiệt độ nhà mình đó. Trong thời gian này thì Diễm đi chia sẻ cái công thức bột mà mình làm nước cốt dừa. Lượng bột thì vẫn y như vậy nha, 200g bột gạo nè, 35g bột tàng mì và 5g bột năng. Và thay vì dùng 200g nước thì Diễm cho 200ml cốt dừa. Diễm dùng cốt dừa chứ không phải nước cốt dừa nha, là coconut cream cho bánh nó béo. Diễm dùng hiệu Cati. Vì nước cốt dừa đặc vì vậy lúc mà mình trộn bột như vậy mình thấy bột nó rất là khô. Mình lưu ý là mình cứ trộn cho cái bột nó thấm đều nước cốt dừa. Đó, Diễm thấy nó thấm đều hết thì Diễm đeo bao tay vào và Diễm nhồi lại. Khi mà mình bóp mình nhồi thì mình thấy bột nó ẩm hơn và nó tạo thành một khối như vậy. Nhưng mà Diễm thấy còn rất là khô. Vì vậy Diễm cho thêm vào đây 30ml cốt dừa nữa là 2 muỗng canh á. Rồi mình tiếp tục mình nhồi cho bột nó thành một cái hỗn hợp dẻo mịn. Không cần nhão như là mình dùng nước nha, nhưng mà quan trọng nó phải dẻo mịn, tại nước cốt dừa nó đặc khi nóng thì nó sẽ loãng hơn. Đó, mình thấy dẻo mịn như vậy. Độ hút ẩm của bột thì cũng tùy cái hiệu bột mình dùng. Hiệu bột này thì Diễm canh cái lượng chất lỏng như vậy Diễm thấy rất là vừa. Rồi mình cũng lấy 160g đường và 220g nước mình nấu cho tan và nóng đó, mình cho liền vào trong bột. Lần này Diễm dùng đường cát để mình so sánh cái bánh sau khi mà mình làm xong. Sau khi cho nước đường nóng vào thì mình cũng đợi 5 phút nha. Sau 5 phút thì mình trộn cho bột và nước đường này nó đều với nhau. Cái bột này nó đặc vì vậy lúc trộn có thể mình nên dùng cái phới lòng Đó, mình đánh ra như vậy thì Diễm thấy bột nó dễ hòa đều hơn. Quan trọng là mình đánh cho bột nó mịn, nó loãng. Rồi sau đó mình cũng kiểm tra nha. Đó, mình thấy cái hỗn hợp bột này nó ấm chứ không có nóng thì mình cũng lấy 3 gram men nở mình hòa với lại 2 muỗng canh nước cho thiệt là đều, rồi mình cho vào trong hỗn hợp bột, mình khuấy đều và mình cũng mang đi ủ. Lần này Diễm thử ủ trong lò nướng, tức là Diễm bật lò 30 độ C thì Diễm thấy mình ủ khoảng hơn 2 tiếng là bột nó nở đạt. Trong khi cái bột mà làm theo đúng công thức gốc là cái bột này thì Diễm để ở nhiệt độ phòng, nhà Diễm là 24 độ C thì Diễm ủ gần 3 tiếng luôn đó. Bột nở đạt là mình thấy nó có những cái bọt khí nổi lên như vậy, và lúc mà mình mở ra mình nghe mùi men rất là nồng luôn. Nhưng mà lúc mà mình hấp bánh xong thì không có còn mùi men hay cái vị đắng đâu. Mình khuấy ra cho thiệt là đều nha. Cái bột này lúc mà mình vừa khuấy mình thấy bọt nhỏ đó nó nổi lên nhiều như vậy, nhưng mà không sao hết. Mình khuấy đều khoảng 1 phút, quan trọng là bột ở dưới nó bị lắng mình khuấy nó đều lên trở lại. Để hấp bánh này đúng thì mình hấp cái khuôn tròn to, nhưng mà khuôn tròn của Diễm không để vừa cái sửng đó. Vì vậy Diễm dùng những cái khuôn nhỏ này, mỗi khuôn nó có đường kính là 8cm và chiều cao là 3cm. Và khuôn này mình dùng dầu ăn mình thoa đều lên khuôn nha. Tùy mình thích bánh to hay nhỏ, nếu mà bánh nhỏ đó thì mình làm được 10 cái, còn bánh to thì mình làm được 8 cái. Dưới công thức này mình không cần làm nóng khuôn trước luôn, rất là dễ. Mình cho khuôn vào trong cái sửng tre nè, rồi mình cho bột vào. Thì như Diễm nói đó, nếu mà cái khuôn này mình cho cái bột 2/3 khuôn thì mình hấp được 8 cái, còn 1/2 khuôn thì mình hấp được 10 cái. Nước thiệt là sôi thì mình cho cái sửng hấp lên nha. Và mình hấp bánh này trong khoảng thời gian từ 18 tới 20 phút. Nếu mà mình làm 8 cái lượng bột 2/3 khuôn thì mình hấp 20 phút, còn làm ít hơn thì 18 phút. Lưu ý là lúc hấp cái hơi nước phải đủ thì mới đẩy bánh nở nha. Mình không có nên xếp nhiều khuôn vào trong cái sửng mình hấp cùng một lúc. Mỗi lần Diễm hấp từ 4 cho tới 5 khuôn thôi. Rồi mình tiếp tục mình cho khuôn và mình hấp hết cái lượng bột còn lại. Trước khi hấp thì mình cũng khuấy đều bột như vậy ha. Bánh này mình lưu ý là mình đừng có nên đổ bột nhiều quá. Bột là khoảng 1 lóng tay là ngon nhất. Như vậy cái rễ tre nó mới cao, và cái phần rễ tre cái bánh ăn nó dai mềm rất là ngon hơn là cái phần bánh xốp ở trên. Vậy là bánh Diễm đã hấp xong rồi. Mình lưu ý là vừa nhắc bánh khỏi bếp thì mình lấy dầu đó, mình thoa một lớp mỏng lên trên mặt bánh như vậy để giữ độ ẩm cho bánh, đồng thời cái bánh nó cũng bóng, nó mướt hơn. Mình để bánh nguội khoảng 5 phút là mình có thể lấy bánh ra.
Bánh làm đạt á, là mình lấy ra rất là dễ dàng luôn, khuôn sạch sẽ, không hề bị dính khuôn. Đó, mình chỉ cần khởi nhẹ là mình lấy bánh ra được. Để Diễm quay gần bánh cho mình xem. Cầm hơi nặng tay chút nhưng mà mình thấy có độ mềm dai nè. Và mình nhìn nè, mình tưởng là không có rễ tre nhưng cắt ra thử nha. Rễ tre rất là đẹp luôn. Và bánh này á, Diễm thấy ăn có độ dai mềm, đồng thời cái vị ngọt thanh, ngon lắm luôn. Còn đây là cái bột mà Diễm dùng nước cốt dừa, Diễm đã ủ được khoảng hơn 2 tiếng. Khác với lại cái bột dùng nước á, bột nước cốt dừa thì cái bọt nó sẽ mịn hơn, nó nhuyễn như vậy. Bây giờ mình cũng khuấy bột cho nó đều lại ha, rồi mình mang đi mình hấp thôi. Cách hấp và thời gian á, thì cũng tương đương như là cái công thức mà mình dùng nước. Đây là bánh mà Diễm đã hấp xong rồi. Đợt này Diễm hấp mỏng hơn là được 10 cái. Mình nhìn ở đây, bánh có nước cốt dừa thì Diễm thấy nó mềm, nó thơm hơn rất là nhiều. Và Diễm chia phân nửa, Diễm cho thêm tí xíu tinh chất lá dứa và chút xíu màu vàng thôi, để tạo cho cái màu xanh nó tự nhiên. Nhìn rất là đẹp và bánh nó thơm hơn nữa. Nếu màu trắng nước cốt dừa mình có thể cho thêm tí xíu tinh chất vani. Rễ tre nhìn mê luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bò này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.